Khiếm có sông bởi chết nè. Bà nét mình chưa khiếm, khiếm có chưa nè nè. Vì mình mến miến sức tay rồi bà này ấy đi. Vì chưa sức rồi bọc chồng nè. Tự dưng làm phí bà nhà nè. Vì bà chung mà diễn khiếm này dây chứ mà. Tự lưu bà nhà nè. Hay, mà ngay nhớ là hướng bà nhà riêng. Khiếm bàn bà thả riêng này lưu cô. Riêng này lưu cô. Tại à vây đại dương bị ba đó. Cứ à nơi có ông tức nó về nơi kia lẽ rớt. Khi ông để dây bay đo không có riêng. Không có riêng. À hương. Nếu viên môi tức đã đau nơi kia lẽ. Thằng thằng chia chùm nó chấp ra. Bà mình cổ nặng đó là riêng thế. Có viên chia chùm nó chấp ra. Này ca rốt bà năng sẽ phía vụt. Nơi không là bón đó. Nơi không là bón. Nên anh chàng thay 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 anh chưa cầm đất vào Campuchia. Campuchia nơi lơ cô xoa. Phần dùl mình phòng dùl. Bà chẳng Campuchia có miễn sức mình dùl nơi ca phần dùl. Rồi bỏ nẹ chẳng lại. Hoàng đại. Hả nè. Bà khi em phần dùl này anh nơi lơ cô xoa. Nè anh ạ phòng dùl. Hướng ấy thì khi em dùl thì anh nơi không tực. Nâng nè anh đã vốt nơi kia rồi mình nơi kia. Khi em có ạ dùl đấy. À nâng cứ tới tay dưới kia. Mình mà đó chỉ vô một chân này. Mình chân mau vào Campuchia. Ai Campuchia thơ ấy dành chân thế. Vàng Vân Tiến mà đây mau. Phép Campuchia này. Công tử thơ ni, công tử thơ ni. Ở đây. Campuchia ở tù ba đây này. Xong bây tê ai đám xin chính thính. Có ở đây bàn phép thái. Công tử nẹ nóng bởi tên ni bởi tên nó. Bởi tên ni bởi tên nó đi. Ở đây. À nâng cứ thầy. Mà vô bài ai kể đi vô Campuchia. Đại biến này là cứ lương chơi lương cho Campuchia là dòng, chân là dòng, Việt Nam. Nè ai thả tử. Lơ ca chạy sát hình. Campuchia ăn là vót vô bài ai kỳ rích đòi phải lơ cho bạc. Ai lơ cho bạc. Anh ấy chưa tất tập hiệp đặt trong sông của chiếc. Sắp bạc cầm sạc bù sẽ thay thí. Miền phần lật sạc bù bọc áo. Sạc bù liền chán. Sạc bù chút ớt. Đọc bằng cốn, xa bù bò cà ao mà xáu, nâng tức ra ốp, đài miền côn nập hiệp lõ, nâng đầm lại xóm rũng, công trọp là tập hợp khmái, chui oi bà chì bò rốt miền ca nghịt vơ. Facebook page, con khmái xa bù khmái.